Hello, xin chào bạn nha. Đây, mình được phát hiện và mình chỉ đổ khi ông đến lên trên ngọn cây mít như vậy nè. Đây, đang chú ở nữa đây. Chán thiệt chứ. Đấy, nó rất cao các bạn. Đó. Chán, nó cách hai cái hàng rào nữa chứ. Bye bye.